bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Thì hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái mẫu hoa 5 cánh như thế này nha các bạn. Nó tựa như hình sao biển đó các bạn, cái con sao biển á, hoặc là cái ngôi sao nè. Thì cái này có thể dán vào giày nè, nón, hoặc là những cái vật phẩm gì mà các bạn cần trang trí cái ngôi sao 5 cánh như thế này nha các bạn. Đây, mình làm thêm cái nhị nữa, nó sẽ giống cái hoa 5 cánh hơn. Và mà thì chúng ta sẽ sử dụng một ít len màu vàng và một ít len màu trắng nha. Các bạn có cái len nào thì chúng ta sẽ sử dụng cái len đó. Và kim móc của mình sử dụng sẽ là kim móc đầu số 4 nha các bạn. Chuẩn bị cho mình thêm cái kéo cắt len nữa là được rồi. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật nha. Kéo len qua và móc một mũi móc xích, đâm kim vào cái vòng tròn này. Các bạn móc cho mình 9 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 và 9 mũi móc đơn. Sau đó các bạn sẽ rút nó lại. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên á các bạn. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này. Các bạn kéo len qua, tạo cho mình một mũi dời. Các bạn móc lên một móc xích. Sau đó là các bạn sẽ cắt len. Các bạn rút nó lại. Bây giờ chúng ta sẽ đổi qua cái len màu trắng để móc cái phần cánh hoa. Ở đây các bạn đâm kim vào cái chân móc mà mình vừa cắt len, chân móc đầu tiên. Các bạn kéo len qua. Thì cái độ dài của cái cánh hoa thì chúng ta gây nên nó sẽ tùy theo cái size mà các bạn yêu cầu nha các bạn. Ví dụ như đối với cái size nhỏ mình dán vô cái đôi dép này nè thì mình sẽ móc là 4 móc xích nha các bạn. Nếu mà các bạn móc cái size lớn hơn thì các bạn sẽ tăng lên là 6 móc xích nha. Hoặc là muốn dài hơn nữa thì các bạn tăng lên 7, 8 gì cũng được nha các bạn. 1 đây nè, 2, 3, 4. Sau đó các bạn móc lên cho mình 2 móc xích nữa. Đâm kim vào cái chân móc thứ tư á. Các bạn móc cho mình một mũi nửa kép. Chân móc kế tiếp một mũi nửa kép. Chân móc kế tiếp một mũi nửa kép. Và chân móc cuối cùng này các bạn, chân móc cuối cùng các bạn đâm kim ở một nhánh thôi nha. Chúng ta kéo len qua và móc một mũi nửa kép. Bây giờ các bạn đếm cho mình nè, bỏ qua cái chân móc này, bỏ qua cái chân móc kế bên, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp á. Móc cho mình một mũi móc đơn. Sau đó là các bạn lại lên 1, 2, 3, 4. Rồi các bạn lại lên thêm 2 móc xích. Các bạn lại đâm kim vào cái chân móc thứ 4 á, móc thứ tư á. Các bạn móc cho mình một mũi nửa kép. Tiếp tục là những cái mũi nửa kép còn lại nha các bạn. Rồi bây giờ thì các bạn lại đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, bỏ qua cái chân móc kế bên này nè các bạn. Đâm kim vào đây, móc một mũi dời. Chúng ta đã ra được cái cánh thứ hai rồi. Và bây giờ chúng ta lại móc lên 1, 2, 3, 4. Móc lên thêm 2 móc xích. Sau đó là các bạn lại tạo những cái mũi nửa kép. Đến cuối hàng. Đây, còn một cái chân móc đầu tiên các bạn đâm kim vào một nhánh thôi nha. Và các bạn kéo lên qua và tạo một mũi nửa kép. Chúng ta cũng sẽ bỏ một cái chân móc này, đâm kim vào cái chân móc này, kéo lên qua và tạo một mũi dời. Sau đó các bạn lại lên 1, 2, 3, 4. Các bạn lên thêm 2 móc xích nữa. Các bạn đâm kim vào chân thứ tư. Tiếp tục là những mũi nửa kép cho tới cuối hàng.
sau đó là cách một chân móc, móc vào cái chân kế tiếp một mũi dời, đây móc vào đây một mũi dời. Chúng ta đã hình thành được 4 cánh rồi, còn một cánh cuối cùng. 1 2 3 4. 1 2 đâm kim vào chân móc thứ tư, tạo một nửa kép và lần lượt những mũi nửa kép đến cuối hàng. Cái mẫu này mình móc nhanh không các bạn? Nhanh mà thấy cưng ha. Mình rồi đây, tới cuối hàng rồi nè các bạn. Thay vì mình ấy mũi dời vào cái chân này nè, ấy mũi dời vào cái chân này thì mình sẽ tạo cái mũi dời vào cái chân này luôn nè. Đây nè, nguyên cái chân móc này nè các bạn. Các bạn sẽ kéo len qua nha. Rồi, các bạn móc lên cho mình một móc xích. Các bạn muốn khâu cái sản phẩm bằng len á, thì các bạn sẽ chừa lại cho mình một cái len dài nha các bạn. Một cái len dài nè, chừa lại cho mình một cái đoạn len dài để mà chúng ta khâu nó vào luôn á. Dài hơn cái này nữa cũng được nha các bạn. Đây, rồi mình sẽ rút cái này lại đó. Chúng ta sẽ ra được một cái mẫu sao 5 cánh như thế này nè các bạn. Đây, chúng ta sẽ giấu đi hết tất cả các len thừa và chúng ta sẽ sử dụng cái mẫu này để mà chúng ta dán vào. Đây, những cái mẫu như thế này nha các bạn. Vậy mà là mình đã hướng dẫn cho các bạn xong cái mẫu 5 cánh như thế này. Các bạn muốn nhiều, muốn nó to hơn thì các bạn sẽ móc cái chỗ này nè là 11 mũi móc đơn. Xong rồi các bạn sẽ tăng thêm cái số móc xích ở cái dây móc xích màu trắng á. Các bạn tăng đến khi nào mà các bạn thấy vừa ý là được ha. Rồi các bạn cũng móc những mũi nửa kép và cũng cách một cái chân móc, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp thì mình sẽ móc một cái mũi trượt vào đó. Rồi, chúc các bạn thành công nha. Các bạn yêu thích cái video này, các bạn nhấn thích giùm mình nha các bạn, và ủng hộ mình một lượt đăng ký kênh ở phía bên dưới nha. Bây giờ hẹn gặp lại các bạn ở những cái clip khác, mình sẽ giới thiệu cái mẫu hoa khác cho các bạn nha. Chào tạm biệt các bạn, bye bye.